20h40 Chủ nhật hàng tuần. Phát sóng toàn cầu trên siêu ứng dụng giải trí VON. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Hai ngày một đêm. Trời ơi, ở đâu mình đâu cái gì? Trời ơi! Trời ơi! Trời ơi! Mình lên vùng cao rồi anh ơi! Mới tuần trước còn dưới biển mà giờ lên núi rồi. Trời ơi, sao mà lạnh quá vậy? Trời. Bây giờ chương trình mình không còn là reality bình thường nữa mà là cinema rồi. Thấy không phải sai không? Sao vậy anh? Xuyên không mà hả, thay đồ sẵn không? Rồi như vậy là các bạn đã trở về với hiện tại rồi ha. Ủa? Nhậu ở đâu vậy? Ai vậy? Ủa mà sao đi theo hoài vậy? Ủa? Xuyên không mà cũng đi theo nữa. Cô lên xe! Cô lên xe! Xuyên không mà cũng có lên xe. Biến về lại hôm bữa đi. Hai. Không về được đâu. Không có thoát được cỗ máy thời gian của chúng tôi đâu. Ghê thiệt. Bây giờ trước mặt các bạn là có những cái gùi, và trong cái gùi đó có phong bì ha. Phong bì đó có chứa lộ phí và có nhiệm vụ trong đó. Xin mời các bạn khám phá đi ạ. Khám phá. Tưởng có cách xê rồi nhận đi về. Cách xê luôn đó. Hãy đi chợ phiên và dùng số tiền này để mua nông sản, đặc sản địa phương. Hai khách mời cũng đang có mặt tại đây. Hãy tìm hai khách mời để hoàn thành nhiệm vụ. Chúc may mắn. Ủa tiền đâu? Ủa là tới em. Cũng vậy như nhau à? Không quen nội dung khác. Nội dung gì? Cô hãy cầm số tiền này và rời khỏi con trai tôi. Hả? Sao vậy? Cái gì? Trời ơi, má Hiếu gửi thư cho em. Đưa số tiền đó đi, em với anh là trốn luôn. Bây giờ thì các bạn sẽ chia ra 3 nhóm và các bạn sẽ đi vào trong. Em và Rạch Mây. Hết rồi, đổi tên đúng không? Rồi. Nhiều ra ít biết. Rồi, hai đứa cặp. Đợi cặp luôn đi. Rồi đúng rồi, 3 cặp. Nhìn ba lên cặp. rồi. Trắng. À, 3 cặp. Ủa, lại là chúng ta. Bây giờ xin mời các bạn xuất phát và đi vào trong khám phá sắc màu của chợ phiên Tủa Chùa ngày hôm nay. Xin mời các bạn. Xin chào mọi người. Dạ, chào mọi người. Chào gia đình mình. Hôm qua em tới trường, mẹ dắt tay từng bước. Hôm nay mẹ lên nương, ở nhà em tới lớp. Dạ, chào anh ạ.
Rồi ô che nắng dâm mang đường em đi. Dạ cho em bồng con mình xíu được không ạ? Cưng quá. Trời ơi. Em đi nha. Cảm ơn chị. Tụi em tìm mua nông sản, đặc sản địa phương. Cái nóng này về sao ăn? Dạ. Ủa cái này là đặc sản hả chị? Miếng kia là đặc sản đấy. Cái nào vậy? Ai miếng này kìa hả? Đây này. Này miếng dông hả? Miếng dông to, đây miếng dông bé. Cái này bán sao chị? Này 70.000 cân. Ăn à? Dạ. Chị kỷ niệm cho em một gói. Ôi. Thôi ngại quá. Em phải lấy tiền trả tiền. Ngại quá. Tiền trả tiền. Ngại quá. Em ơi, tụi em lấy bịch này đi mà tụi em gửi chị xíu tiền nha, tụi em có 100.000 thôi. Dạ. Nên chị giúp em bịch này nhưng mà 10 chị 10.000 được không? 10.000 nha, lấy lọc nha chị. Thấy chưa? Mình mua bà con mà. Dạ. Gà con, vịt con. ngại ha. Nghệ. Cảm giác buổi sáng mình phải là nghệ ca cũ. Phải như thế. Mình có gừng tím không con? Đâu phải đâu, cái này thường mà. Nghệ này bán sao tím đâu? Nghệ. Dạ. Bán như nào chú? 20.000 một cân. 20.000 một cân. Tổng cộng là 15.000 nha bé ơi. Chị ơi, thế chị thấy em rồi chị mua ủng hộ em đi chị. Mọi người mua ủng hộ em cho em được về sớm đi mọi người ơi. 2.000 một cái, 2.000 một cái, 2 xúc xích 10.000, 2 cái bánh cam 5.000 mọi người ơi. Bạn ơi, mua bánh rán ủng hộ mình đi bạn ơi. 2.000 một cái, 2.000 một cái, bán xúc xích nữa. Cô ơi, cô mua bánh rán không cô? 2.000 một cái cô ơi. Cô mua bánh rán đi cô, ăn sáng. Dạ cô không ăn à? Bạn ơi, ăn bánh rán không ạ? 2.000 cái, ăn bánh rán không ạ? Chị ơi, mua giải không chị? Anh em mua giải không anh? Cô ơi, mua giải không cô? 100.000 một mét giải. Cái này có 50.000 thôi. Có kim tuyến là 101. Anh em mua giải không anh? À dạ. Chị mua giải không chị? Anh chị mua giải không anh chị? 100.000 một mét. Như thế này là có 50.000 một mét thôi. Có kim tuyến là 101. Chị mua giải không chị? 100.000 một mét. Trái gì vậy em táo trai? mèo. Táo mèo đúng không anh? Ăn sống được hả? Táo mèo là đặc sản của mình đúng không anh? Dạ. Dạ. Chen vịt chen gì con, chen. Ủa? Con chị hả? Ủa, con chị hả? À đúng rồi, con người ta bà ơi. Trời ơi, bà bên nào mà con người ta mà. Ôi con biết con. Sao mà không ẩm con ra gì? Xin lỗi chị nha, trời ơi. Con chị múc là gì vậy? Chị múc là gì vậy? Sao nó cứ ngăn gì? Răng giả đó, răng. Chị ơi, là thật sự chị đội nón bảo hiểm chứ gì chị ơi? Ủa sao chị không đội? Ủa chị ơi, sao chị không đội nón bảo hiểm? Ủa sao chị đội nón bảo hiểm lạ vậy? Ngộ ha. À người Thái. Chị ơi, người Thái mà là đội nón vậy phải không chị? Tại do mình có quấn tóc đúng không chị? Dạ. Cảm ơn chị nhiều. Quấn tóc cao lên đó em. Thôi được rồi đi. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Cái này cái cây gì cô nha? Gỏi máu là để pha nước uống cái gì? Vâng em biết cái này rồi. Bán sao đó cô ơi? Ủa tính ngâm rượu hả gì? Đi Tuấn ơi. Hiếu ơi, Hiếu. Hiếu, Lâm lấy tiền em được kìa. Đâu có tiền em đây mà. Bị hốt rồi, Lâm bị hốt rồi. Ủa ai lấy của anh rồi? Chuối khô đấy.
Chuối gừng khô đấy. Cái này là ngâm rượu luôn, cái la đấy nha. Ngâm rượu ngon lắm luôn anh ơi. Bị hốt rồi, Lâm bị hốt rồi. Này là củ khoai sọ. Đặc sản nhiều quá, không biết mua gì nữa. Hay là cứ mua mỗi người Ít đi. ít khoai sọ ha. Khoai sọ nhiêu cân cô? Cho con bán 10.000 củ nhỏ thôi. Lấy một củ thôi à? Dạ, 10.000 một củ. Ui, cưng kìa. Dạ, rồi. Dạ, anh cảm ơn. Kìa, lại lấy tiền lại đi anh. Làm ơi, trả tiền đây. Trả 100.000 đây. 100.000 gì? Khán giả nói em lấy tiền của anh. Anh đâu có. Hồi nào? Khán giả thấy, khán giả chưa hình anh coi luôn rồi. Đâu có. Rồi. Trước không phải không không. Ủa đâu có. Đâu có đâu, hiểu lầm mà. Hiểu lầm chuyện gì kìa. Tiền mà. Đó người ta. Ủa ở đây có cảnh giới không? Ở có lỗi. Cảnh giới đi. Cảnh giới đi. Có cảnh giới mà là phút giây cảnh giác đâu. Trời ơi. Cô nhộng mông à? Sâu à? Sâu chê. Sao? Ủa nhưng mà anh này ăn luôn à chú? Rất ngon. À. Con nó to như ngón tay rồi. Dạ. Đuông dừa miền núi. Còn cái gì nữa không ta? Có đó là lạ thiệt. Lạ. Hay cứ Đấy mua không? đi. Mua đi. Con này bán sao ạ? Dạ 360 một cân. 1 lạng thôi. 1 lạng thôi. 30.000 đó là 30.000. Cho em 1 lạng với 30.000 ạ. ăn vị nó sẽ như thế nào chị? Béo béo à? Ăn vị nó thơm thơm. Đây, cảm ơn chị, em gửi chị nha. Cho em gọi này với nhá. Ông đấy. Bự ghê á. Nè. Gì á? Con ông. Để anh mở ra. Ôi mẹ. Rồi. Nó chính là đi đó, tại vì ông này nó ông đất này. Ông đất này nó độc lắm. Chú ạ. Đúng không anh? Rồi mua chứ anh. Xíu à, nhiều khi anh quay xong hết mà anh chưa hết tiền á. Ngân nghe. Trời ơi, nấu đẹp quá nè. Nón này bao nhiêu một cái đó chị? Bao nhiêu một cái chị? Cái nón hả chị? 200. Đi tôi đổ cho. Mà không có đủ tiền. Chết rồi, đẹp quá mà không có đủ tiền. Không đủ tiền giờ làm sao ta? Không đủ tiền giờ làm sao? Dạ đi. Cảm ơn chị nhiều. Em có tiền em lại mua ủng hộ chị nha. Cảm ơn chị nha. À, táo mèo. Táo mèo. Mua đi. Bao nhiêu tiền ạ? 20.000. Lấy anh 2 cân đi. 20.000 táo mèo. Ủa ngâm rượu thôi hả? Có ăn được không nhờ? Anh ăn được. Cái này của em luôn hả? Ăn thử đi anh. Anh lại nghĩ là 2 bữa này lấy 2 một hũ mang đi. Không thuốc trừ sâu, không chất vào của anh. Ăn thử đi anh. Anh ăn nào? Anh cho anh ăn thử. Chát. Cái này nó hơi. Ủa? Sao anh cho vào mồm mày mới nói chát? Anh phải thử đó. Đời nó đủ chua chát rồi. Chồng chéo, chồng chéo. Ngon. Anh ăn một cái. Rồi, lấy này luôn nha. Chậm chéo táo mèo, măng gừng ngâm xong đầy đủ. Đây, táo mèo trước nha. Đây cho anh vào cái này đi. Thôi dạ. Bao nhiêu cái này bao nhiêu? Cái này thì thôi, hai cái này là 50. 50. Rồi. Rồi đây 50 này xong. Cảm ơn em. Chắc nha. Chắc không? Dạ trời ơi, còn gì bằng. Ồ, cái này cái gì lạ này. Cô ơi, cái quả gì nha? Là để làm gì ạ? Ăn được không ạ? Ăn một đầu ấy hoặc ăn quả táo mèo chua lắm. Chua lắm à? Ăn thử luôn được không? Được. Rồi, nhìn là thấy chua lắm rồi đấy. Bỏ nhựa đi à? Chua như này chua. Cái này mà có muối chấm ngon, ăn với củ đậu, ghém với củ đậu. Ẹt. Chua. Thôi cháu đi cô nhá. Mua mày bán đắt cô nhá. Bà ơi, cho con bánh rán 10.000. Lấy nhiều đi. Lấy bao nhiêu bà? Cái này cái
2.000, cái này cái 1.000. Cái đó là gì bà? Bánh nếp. Nhưng mà cái này phải rán lên không em hay là ăn ngay luôn? Thế lấy 4 cái này à? 4 cái này, 2 cái này. Đó là 40.000. 40 tỷ. 40. Cảm ơn bà. Trời ơi, bé đẹp quá, bé ơi. Ôi, mặc đồ kìa. Sao cưng vậy? Gì ai vậy? Ủa? Hả? Em. Chưa mua đồ gì mà gặp khách mời rồi. Vui quá. Ủa anh chưa mua đồ gì luôn hả? Chưa mua đồ gì luôn. Nói thật với anh đó là em cố tình á. Em cố tình để hai anh thấy em á. Em bị ế, bị vội, em bị mất em trong Không lợi. phải, tại vì em muốn hai anh đội em. Chiến lược hết rồi. Hay quá em ơi. Cho tụi anh mấy cái này, tụi anh may mặc thử coi. Được không? Anh mặc thử được không? 2 mét. 1 mét là 100.000. À, có kim tuyến là 101 lận. Bình thường là bán 101 nhưng mà riêng anh em bán 200. 200. 1 mét. Không có tiền, bà thấm cho có 100.000 nè. 2 triệu. Được không Ngân ơi? Trời ơi, đẹp lắm em ơi. Đẹp không? Đẹp. Đẹp không? Đẹp. Vô nha. Rồi nhưng mà khoan tiền á. Tiền đâu mà trả. Thôi trả giải đi. Cái giải này không phù hợp. Đúng rồi, giải này nó bị màu mè quá, nó nặng người quá. Ê, cái giải này có 50.000. Ê, giải này có 50.000. Giải này rẻ thôi. Nè 50.000. Giải này dễ bàn á, ở trên đó. Không, nó 50.000 à, được. Được không? Bây giờ anh có nhiều. Thôi em ơi, cái này đâu có ra Tây Bắc em ơi. Mang dép vô rồi đi chợ với tụi anh đi. Phải mua giải chứ. Không, em bị bắt rồi em. Em ơi. Cho em cái này bán như nào vậy chị? Cái này tôi là 5.000 lạng. 5.000 một lạng. Lấy em 10.000 đi. Ô 2 lạng được có 5 củ à? Đúng rồi, cái củ này to mà. Lấy em 6 củ đi. Ráng cho em xin thêm củ đi. Dạ rồi. Món người củ hả? Dạ rồi em cảm ơn nhé. Dạ. Em đặt tên rồi. Anh là Ngân đúng không? Ngân. Anh Lâm là Diễm đúng không? Em là Thúy. Thúy hả? Em tên Thúy. Không, em đừng có tên Thúy. Sao vậy? Em tên Xuân đi. Sao vậy? Tên nó không Sắp đẹp. đến mùa rồi, tên Xuân đi cho anh. Xuân là gì? Nè, tên Xuân đó. Em tên Thúy. Tên Sao Thúy em tính hả? đặt thành viên còn lại của đội là tên là Cẩm được không anh? Cẩm được, cái gì Tên cũng được. Cẩm nha. Tên Cẩm. Mình là tên là Tứ Đại Mỹ Nhân. Tứ Đại Mỹ Nhân ha. Đúng vậy. Em mua chuối đi, mua chuối về đi. Chuối về. Mình thua rồi mình tự dằn mình đi. Ok. Cái này ngon nè. Bao nhiêu nải cô? 10.000 một nải đúng không? Rồi. Lấy con một để luôn. Ủa anh có nhiêu tiền vậy? Anh có 100.000 à, đâu có mua đồ được. 100.000 là sao? Tại anh không mua 50.000 cái biết giải của người ta. Giải là người ta mua giải đặc trưng trên này. Không có tiền thì đừng có đòi xài sang chứ. 10.000. Thôi 90 chị ơi. Thôi 90. Anh mua cái này sao anh quay lại anh mua cái miếng giải kia đi. Chứ vậy? Mua đi. Anh mua cái này sao anh quay lại anh mua cái miếng giải kia đi. Chứ vậy? Mua đi. 20. Miếng giải đó 50.000 đâu, ráng mua giùm em. Như vậy. Mua cái miếng giải đó đi. Miếng giải đẹp hơn không? Miếng giải nó đứng Mắc bán em nãy đi. giờ không có bán được miếng giải nào hết, đi mua những cái miếng giải. Mua con gà đi. Ê, mua con vịt đi. Mua con vịt đi, mua con vịt đi. Con vịt bao nhiêu con anh? Bao nhiêu con? Giữ vậy 10.000 thôi. Bán em 10.000 thôi. 10.000 thôi. Ok 10.000. Em mua vịt cho. Chứ em cầm đi. Em cầm gì vậy? Giữ nha. Nhiệm vụ là em phải nuôi nó tơ suốt hành trình đó. Cảm ơn anh, cảm ơn anh. Đây bánh trái cây à? Bánh à, đồ ăn à? Bánh à? Bánh cam. Hai vậy? Hai vậy? Ai vậy? Ai bỏ chạy vậy? Ủa? Pháo hả? Sao nhìn giống pháo vậy? Em đúng rồi. Pháo á. Cái bạn mà vừa rồi hớt tóc ngắn đúng không? Đúng rồi. Mà sao bỏ chạy vậy? Với em ăn cắp. Dữ vậy? Đứng lại. Ăn cắp.
ơi, chạy làm gì? Trời ơi, tôi la ăn cắp mà bà chạy hoài vậy? Trời ơi, ăn cắp ai đừng lại đâu anh. Trời ơi. Hiếu ơi, vào đây nào. Dạ. Trời ơi. Trời ơi. Hello. Đây, anh cầm cho. Bố ơi, chú anh ơi. Rồi, như vậy là mình đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Dạ. Chúng tôi đã tìm được khách mời, mà chúng tôi còn dư tiền nữa. 5 cái xúc xích thì là tròn 50 luôn á. 2.000 một cái hả? 2.000 một cái. Thôi lấy anh 6 cái đi. Lấy anh 6 cái. Lấy anh 6 cái. Thôi anh lấy anh đủ 20.000 đi. Ok, em xin anh cảm ơn. 2, 4, 6, 8. Là sáng giờ là bán bánh đó ha. Sáng giờ bán bánh anh ơi. Dạ em cảm ơn. Rồi thế rồi, xong việc chưa? Xong việc. Rồi đi thôi. Đi. Dạ cô ơi, con gửi tiền cô ạ. Con cảm ơn cô. Cải mèo hả? Bao nhiêu một bó đó? 10.000. Bán một bó đi. Còn nhiều lắm nè, 60.000 là mua giải cho em hả? Mua giải đi. Có bán 10.000 không? Có chứ. Bán lẻ 10.000 không? Đúng rồi, một nhúng thôi. Cái này cái gì vậy chị? Dưa chuột hả? Dưa mèo. Bán em 10.000 đi. Bán em 10.000 dưa mèo. Ngàn đúng không? Rồi 10.000. Yeah. Đưa em 50.000 đây. Đưa em 50.000 đây. Anh mắc ơn rồi, anh không chịu đi mua giải chỗ của em quá. Tội nghiệp cổ. Cảm ơn chị. Đi mua giải nha. Anh Tuấn ơi. Rồi vậy thôi, có cái để ấy thôi. Nha, cảm ơn chị nha. Dạ, cảm ơn chị hỗ trợ. Bà ơi, cái măng này bao tiền một bịch đấy? Quên đi. Để ăn qua lát cái này. Cho cháu nãy thôi, hai nãy thôi. Ôi nhiều ha. Chắc không đây chứ. Dạ rồi, cảm ơn ạ. Này mắt khén khô à? Chấm chéo khô à? Bao tiền? 30.000 à? Cho một nhé. Thôi chấm anh. Cái đó chấm hả? Mua miếng. Mua gì? Mía đâu mà mía, cái đó măng đi. Ủa măng hả? Măng tươi. Anh mua xong hết rồi hả? Anh xong rồi. Ôi trời. Còn cái gì mua ăn luôn đi. Mua quýt đi. Quýt đi anh. Mua quýt hết 30 luôn không ta? Hỏi bao tiền một cân? Quýt này bao nhiêu một ký vậy anh? 30.000 luôn à? Vừa luôn. Vừa luôn đi. Vừa gã luôn. Tuyệt vời. Dạ rồi. Cảm ơn. Rồi lên đường. Vậy 2 bó đi cô. Rồi. Bó luôn đi ạ. Rồi. Cảm ơn cô. Dạ. Ủa. Hello. Ơi, trời em, hello em. Ủa. Mình chờ mà. Mọi người ơi, bánh cay mọi người ơi, 2.000 cái, 2.000 cái. Ủa em bán à? Em bán. Hết tiền. Anh chính nào bỏ ra lại liền luôn. Hết tiền luôn em ơi. Vừa nãy anh Hiếu là mua hết nguyên sạp của Gì em. hả? Trời ơi, em ơi, tình thương nha, cảm ơn em. Tình thương đi. Trời ơi, đội chúng tôi là hả đầy đủ, không có thiếu gì á. Mặt hàng nào không có. Đúng rồi. Còn 2 người đúng không ta? Đi về thành phố luôn rồi. Áp lực quá đâu vừa nổi. Ủa vậy nay có một khách mời thôi mà. Ủa anh không kiếm ra đúng rồi, anh không kiếm ra khách mời hả? 2 anh em ăn mà. Nhiệm vụ của em là gì? Nhiệm vụ của em là bán hết bánh cam cho anh Hiếu ạ. Biết vậy là không mua. Nhang. Mua nhang đi. Mua nhang nữa, 50.000. 10.000 một bó. Cô có bán nửa bó không cô? Nửa bó thôi cô, nhiều quá à. Nửa bó 5.000 nữa. Nửa bó thôi. Đúng rồi, chỉ bán 5.000 thôi. 3 cây 5.000. Ok, cũng được. Dạ. Ok. Để mình tới chỗ gần thi nước động. Đúng rồi. Thì có thiên nó lành. Dạ, cảm ơn các chị mấy cô. Chú ơi, cho con mua giải 50.000 một mét đó chú. Mọi người ơi, Tiên nói trước máy quay. Tuấn cho Tiên. Tôi chỉ muốn ủng hộ Chú. Tại vì chú cho mượn ra. Chú đã cho mượn ra. Đó, quay. Để mình quay, tôi không có một ý định nào. Để hại hai anh, không hại hai anh. Hai anh có gì mà hại? Không, nếu như mà em hại tôi thì 3 cây nhang này dành tặng cho em. Em đồng ý không? Để em xài. Đồng ý. Ok em. Cho em luôn. Chú hay quá. Chú đèn đồng 1 mét nha. Cái cây là 1 mét nha. 1 mét. Tụi con có 95.000 thôi chú nha. Con có 95.000 thôi, 95.000 nha chú. Nãy giờ bán không có được chứ chưa? Không bán được phải không? Tụi anh vô ủng hộ đúng không? Tụi anh vô ủng hộ đó. Rồi tí nữa rồi chơi nhớ ủng hộ. Ủa gì Giang dữ vậy chú? Đó là Kim Tuyến mà. Ủa? Kim Sa hồng lũ ha. Kim Sa hồng lũ rồi. Cảm ơn chú nha. Cảm ơn chú nha. Dạ, cảm ơn chú. Chào chú. Cái gì? Thôi đi thôi.
Mở Vion xem Tiểu Tam không có lỗi. 20 giờ thứ 5, thứ 6 hàng tuần. Trời ơi! Trời ơi! Cô Hà có chúng tôi. Thì ra tôi nghe cái gì mà có cướp giật trong võng là bà. Em. Không phải em. Em móc túi anh Giang. Móc túi hả? Không, cướp giật la làng là tôi lá. Bánh bè bỏ chạy nè. Ủa sao em bỏ chạy? Trời, ta nhận ra tôi là ai? Trời ơi. Rồi như vậy là chào mừng các bạn trở lại với chương trình 2 ngày 1 đêm tại Điện Biên. Ơi, ở đây gặp hai cô gái xinh đẹp ha. Trời. Trước tiên thì để cho hai khách mời của chúng ta chào khán giả đi ha. Hi, xin chào tất cả mọi người, mình là Pháo và ngày hôm nay thì mình đang có mặt tại chương trình 2 ngày 1 đêm. Đây là lần đầu tiên mà mình đến Điện Biên. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Chào mọi người, mình là Thùy Tiên. Đây là lần đầu tiên mình đến với Điện Biên, nhưng đây là lần thứ 2 mình đến với 2 ngày 1 đêm rồi. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Cái tên vô giận á, Thùy Tiên đi Điện Biên ha. Thùy Tiên Điện Biên ha. Được đó. Bị điên. Ủa em, sao vậy? Ủa lần đầu tiên, lần thứ 2 chị tới rồi mà, phải khác chứ. Lần 1 nhẹ nhàng quá. Cái lần 1 tôi nhớ hoài luôn. Sao vậy? 1, 2, 3, 4 ăn ngoài bãi biển nha không? Đúng rồi. Xinh quá hả, Hiếu hả? Mà xin mở giờ mà đâu phải mới ra đâu. Hồi đó Hiếu nó mới lên anh ơi, giờ nó quỷ ma lắm rồi. Trời, nó quỷ mày đâu, nó rút nguyên cái đoạn rồi mà. Điện Biên á là một cái vùng miền núi Tây Bắc xa xôi đúng không? Nhưng mà đây là một cái vùng đất rất là tự hào và năm nay á, là kỷ niệm cái năm chẵn 70 năm chiến thắng Điện Biên ha. Tiên và Pháo cũng là hai cô gái xinh đẹp nhưng mà mang lại nhiều cái niềm tự hào cho Việt Nam. Tiên là Hoa hậu hòa bình thế giới ha. Còn Pháo là một trong số rất ít những ca sĩ mà có thành tích đặc biệt. Với cái ca khúc 2 phút hơn của Pháo đạt đến hơn 300 triệu view đúng không Pháo? Và cô là ca sĩ thứ 2 có ca khúc được xếp hạng được nghe nhiều nhất ở trên Spotify. Tuyệt vời. Vậy là Hiếu chưa có xếp ở đó hả? Em tuổi gì anh ơi, em là hạng con cháu với Pháo thôi. Em nói vậy rồi mấy bài sao hay ra vẽ đồ người ta chắc chắc. Sao mà Thôi mà. Thôi, năn nỉ Không dở hoài cái bài sao hay ra vẽ rồi có bảng xếp hạng mà. Bảng xếp hạng ở đâu vậy? Là nên bài trừ. Rồi các bạn cast khác, các bạn chia sẻ cái cảm xúc về Điện Biên đi. Các bạn có ai đã đến Điện Biên chưa ạ? Dạ chưa. Lần đầu tiên luôn Lần đầu tiên luôn. Hôm qua Trường Giang nói trên xe là đây là lần đầu tiên của tất cả nguyên một cái dàn cast lần đầu tiên đến Điện Biên luôn. Mà nơi đây là phải gọi là đỉnh cao, cho nên hôm nay là Trường Giang nghĩ vậy nè. Dù đội nào cũng được, tôi có thua tôi cũng rất hài lòng luôn. Bởi vì nơi đây là một cái nơi mà có nhiều điều mà tự hào dân tộc. Chia sẻ với các bạn một chút về cái tên gọi Điện Biên ha. Cái tên gọi Điện Biên này là do vua Thiệu Trị đặt ra từ năm 1841 từ cái châu cũ là châu Ninh Biên. Điện có nghĩa là vững chãi, còn biên có nghĩa là vùng biên giới, biên cương. Điện Biên nghĩa là vùng biên cương vững chãi. Còn phủ là cái cách gọi của một cái đơn vị hành chính nó tương đương với tỉnh, cho nên Điện Biên Phủ có nghĩa là tỉnh Điện Biên ha. Và cái nơi mà chúng ta vừa ghé thăm sáng nay á là chợ phiên của chùa. Những cái chợ phiên khác một tháng thì người ta sẽ họp 2 ngày cố định vào cái ngày âm lịch. Ví dụ như là cái chợ phiên Xá Nhè nè thì sẽ tổ chức vào ngày Dậu và ngày Mão. Còn cái chợ phiên Tả Xìn Thàng thì tổ chức vào ngày Tý và ngày Ngọ. Còn cái chợ phiên của chùa là nơi chúng ta đang đứng đây á thì sẽ tổ chức từ đêm thứ Bảy đến trưa chiều Chủ nhật. Thì sáng nay là các bạn trải nghiệm chợ phiên là các bạn mua được những gì rồi, bây giờ tôi cần các bạn show ra đi ạ. Đầu tiên là em mua được 1 kg quýt đường hả anh? 30k. Đây, cái này là bánh của Pháo làm. Thì một cái có 2.000 thôi. Ủa em chiên luôn hả? Bánh này là bánh của Pháo chiên thôi, bánh của đồng bào làm. Dạ, Pháo chiên. Còn này mua để cúng đoàn. 1 nải chuối à, ủa 2 nải chuối 100.000 mua quá trời. Còn Hiếu mua này để trừ tà ma. Dạ. Cháo củ tỏi luôn, mỗi người 1 củ. Dữ dàng liền. Cho nghệ đen nha mọi người. Dạ em mua, của em mua luôn. Nó rất là đắng.
Dạ rồi, của em vậy nhiêu đó? Nhiều á. Nhiều á. Còn tôi thì tôi nghĩ là thế nào cũng có đồ ăn vậy, tôi mua 2 bịch măng. Mà măng mà không có cái gì chấm thì tôi mua thêm hũ chẩm chéo để chấm măng. Wow. Đó. Rồi tôi thấy trong đoàn dạo này nhiều anh quay phim bị đau xương khớp quá, tôi mới mua bịch để tặng cho anh quay phim uống đỡ đau xương khớp. Chứ hồi nãy anh quay phim của camera thì tiên là anh bị đau xương khớp. Rồi anh ho. Cái này trời ơi. Cái này là cái quả gì đó. Bẻ làm đôi cái nó chạy mũ ra, đừng ăn cái mũ. Maxim. Rồi Rip mua gì? Dạ, sáng chỉ có nghe giọng chị Thấm thôi, không thấy chị, cho nên là tụi em quyết định là đây là ngày đâm cái tốt. Mọi người bó. Em nói mình kết hợp với cái này còn gì bằng. Thì mẹ về tụi con. Một bó cho chị Thấm, một bó cho anh Lâm. Diễm. Em tự mua riêng cho em, cảm ơn nè. Dạ, cái này táo mèo à. Táo mèo. Trời ơi, sống đều được. Nói gì nữa. Ăn chơi. Chát lắm, chát lắm. Có. Cái này là bánh chỉ ngâm rượu thôi. bánh nếp do người đồng bào rồi. Bánh nếp nướng. Bánh dày. Dày cái này là khoai sọ để nấu canh. Đây có Maxim luôn. Maxim. Còn em thì em mua nhẹ nhàng lương thực trên đường đi, bánh. Cũng có măng của mẹ già mà măng ngâm để ăn cơm. Miếng dong luôn, đặc sản luôn. Rồi. Ngon luôn. Cái này mới ăn ngon nè, cái này mới ngon nè. Đây, cái này mới đỉnh cao. Cái này mới đỉnh cao. Tụi em sang tay lại của một chị vừa mới hốt của anh đi rừng về là con sâu tre. 300.000 một ký mà. Sâu tre là người ta kêu là lấy miếng mỡ. Không phải sâu tre, cái con không phải sâu chít. Nhộng ong. Rồi hàng của Huy là xong đúng không? Tuấn với lại Lâm mua được cái gì mà lâu dữ cùng nhau vậy? đi. Trời ơi, cùng nhau nha, là chia nhau riêng. Đây, ngồi xuống. Dạ rồi. Dạ. Thì tụi em có mua đặc sản là gồm có cải mèo. Đúng rồi, cải mèo ở đây thì nếu như ăn uống gì có cải mèo thì mà nổi tiếng ở đây. Ngon, nổi tiếng ở đây. Đó, tụi em có mua đặc sản luôn. Đó là anh Giang quên rồi. Kháng tươi. Mắt kháng tươi. Rồi, có cái này chẩm chéo luôn. Giống anh Giang là chẩm chéo luôn. Đó. Bên cạnh đó là măng chua đi hả? Tụi em có gừng với măng tươi. Gừng. Với lại tụi em có măng khô. Đó. Rồi tụi em có, nếu mà tụi em mà thua giờ có măng tụi em có chuối thì em dằn luôn. Dạ rồi. Với lại nãy đi vô tình á thì đi ngang cái lòng thì em nghe tiếng là hả kẹp là dịch sang tiếng Việt là cứu tôi. Đó, kẹp là dịch sang tiếng Việt là cứu tôi. Đó thì em quyết định cứu bé vịt này. Nếu như mà trên đoạn đường mà vả quá thì em định làm vịt con rừng. Vịt con rừng. Ghê quá. Trời ơi, tự quy chưa? Vậy thôi. Còn không là vịt sáo măng. Gọi là vịt hầm cải mèo. Đúng rồi. Và bên cạnh đó thì em đi thì lúc đó em thấy Tiên rồi. Thì đang đi và Tiên cứ nhìn vào trái dưa chuột hoài. Dưa mèo. Dưa này á mà nó to nửa ký một trái lận. Đúng rồi, mà nãy đang đi mà Tiên cứ em cứ đi Tiên. Cái em mới chích ra 20.000 mua cho Tiên trái dưa mèo. Trái 20.000 hả? Chấm muối. Truyền thông bẩn. Thôi thiệt qua. Rồi bên cạnh đó đi ngang qua em bị hớ. Cái chị kia là bạn em thấy khói hương nghi ngút. Em mới tấp vô em nói là em nói chắc đi rừng này nọ. Đi rừng. Có thời có kia có lành. Cho nên em quyết định là mua một bó nhang. Nhưng mà không đủ tiền. Không có đủ tiền. Với lại xài phung phí 10.000 một bó. Nhưng mà tụi em thôi lấy 5.000 thôi. Lấy 3 cây thôi được không? Chị kêu cũng được. Là chỉ bán 3 cây 5.000. 3 cây 5.000. Em mua 10.000 ok hơn. 20.000 2 bó nè. Ủa tính thấp cho toàn đoàn hay sao mua 10.000? Tụi em cũng định mua táo mèo nhưng mà cắn thử vô cái bị á răng. Nó bị chát quá. Ăn không được. Tụi em chỉ lụm về thôi. Dạ. Còn cái áo này đó chị, đáng lẽ là không mua cái này. Nhưng mà Tiên đứng ngay cái sạp của ảnh mà đứng nguyên buổi là ảnh bán không được. Cho nên Tiên nói là cứu em. Cho nên em đã mua giùm cho Tiên cái này để mà đắp mặt nạ hả? Bây giờ chúng tôi sẽ cân. Và 3 thành viên có cái gùi nặng nhất thì sẽ về đồng đội. 3 thành viên có gùi nhẹ hơn thì về đồng đội. Hai người em hai nãy chuối em không 4 kg rồi. Của em nặng nha. Lúc nãy á là Tiên á là ra sạp vải đúng không? Nhìn thì rất là đẹp hình nhưng mà không có bán được miếng vải nào hết. Đâu, em bán được nè, cái miếng vải màu hồng đó. Bán được một miếng vải màu hồng cho Dương Lâm á hả? Dạ. Trời ơi, bán cho người nhà.
Đúng rồi, em mua giùm nó. 95 ngàn, 95 ngàn. 95 ngàn. Còn doanh số khi mà Pháo đứng kinh doanh bánh này nọ kia là hơn 200 ngàn. Rồi mà em thấy có khách đâu. Anh ơi mua. Ủa anh phải khách không ta? À anh ơi Kiếp. Có cái này có 50 ngàn thôi nè chị. Cái này có 50 ngàn 1 mét. Bé ơi. Bé. Chạy luôn rồi. Cái này là 2.000 một cái em ơi. Có ai mua không? Mua ủng hộ chị đi. Mua ủng hộ đi. Lấy 10 cái. 2 xúc xích 10.000. Trời ơi. Cho nên là Tiên sẽ về với đội nào mà có 3 cái gùi nhẹ nhất. Trời ơi. Và Pháo về với 3 cái gùi nặng hơn. Rồi chị mời các bạn cân đi. Em cân cái gùi này trước được không? Cái gì trong đó? Gùi của em á. Không có gì. Trời ơi. Cái dưa chuột Cái chuột nó nặng đó nha, cái dưa mèo nó nặng. Dưa chuột đâu, dưa chuột em đâu. Trời ơi nè, nó gì em đó. Của anh khỏi cân. Vịt nước vịt của em phải không? Vịt của em. Con vịt của bên Tuấn mà. Của em chị ơi. À, rồi con vịt của Lâm thì bỏ vô. Vịt nó được. Vịt nó được. Chậm chéo của em anh ơi. Ủa anh mua cái gì cái lẻ tẻ không vậy? Tại mua khăn hết 95 ngàn rồi. Ủa cái khăn này 95 là 5 ngàn sao mua đủ chừng này? Sao mua chừng đó? Vì hùng tiền. Cái gùi này được 2 kg là có tiền của Tuấn hùng vô nữa đúng không? Anh cho em. Rồi ok, Tuấn cho Lâm. Thôi em cân luôn nha. Rồi cân luôn gùi của Tuấn đi. 6,5 kg. Không có, anh là nhẹ mà. Ủa sao nhẹ vậy? Đúng rồi. 4,6 kg. Ủa? Cái này nặng mà, cái này nó nặng mà. Sao 4,7 gì đó? Này chuối nặng lắm. Thiếu 2 nải lần. Cái vậy à? Ủa sao mình nhẹ ta? 6 kg. 6 kg. Ủa nặng vậy? Ủa nặng vậy? Ủa? Anh có dữ vậy này hả? nè. À với táo mèo. Ok. 2 kg táo mèo. Biết vậy mình mua gỗ cho rồi. Của tôi chắc 3,5 kg quá. Trời đúng bon luôn, 3,5 kg. 3,5 kg luôn hả? Thấy vậy? Trời ơi. Anh Đâu anh nói cho rồi. 10 không? 10 không? 8 kg. À cái này nó 7 kg mấy. 7 kg. Đâu hiểu phải 7,6 kg. Trời ơi. Trời ơi. 7 kg luôn hả? Rồi như vậy là Tuấn, Chris và Hiếu sẽ về chung đội và khách mời là Pháo ha. Tôi với Tiên với lại em. Lê Dương 45. Rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với cái game quen thuộc của chương trình 2 ngày 1 đêm ha, để chọn ra thành viên nào mang em Jenny. Bây giờ vậy, để xác suất nó nhiều hơn thì cho hai bạn nữ chọn trước. Cảm giác giống như là đường lựa chọn. Cảm giác thôi. Số 6 là cũng thắng anh. Anh chắc không? Chắc. Em nghe lời anh nha. Ở trong cái chương trình này có vần hết, số 6 là ra máu. Số 1 không chọn, số 4 là thốn ha. Ăn như là thốn. Số 4 là thốn. Số 3 là đi xa. Số 5. Số 5 cà lâm thôi, không sao. Số 6. Em rồi, tin Pháo. Thôi. Em lấy cái trước mặt em đi, số 7 thì hết sảy đi nhá. Rồi. Tuyệt vời. Mời. Ê. Ê, số 5 đi anh, số 5 đi. Con ghi số 1. Riết số 1. Thôi đừng nhìn anh ơi. Hiếu số mấy? Chọn đi. Số 4 ạ. Số 5 mà, số 5 cà lâm. Tôi là số 3 là. 1 2 vô. Hỏi thế nào? Cứng quá. Thôi được, ra. Trời ơi. Ra. Trời ơi. Rồi, anh thiệt hả? Qua 10, qua 10. Thôi chạy nước giải luôn. Cái kế mà cũng đã cố tình và Tuấn vẫn chọn ha. Đã bự hơn bình thường Tuấn vẫn chọn ha. Trời ơi, cay lắm. Anh ơi. Đây. Anh có cái rồi. Lấy độc, chị độc, dứt cái nữa. Tuấn ơi. Nếp. Đây, con gái em. Cảm ơn chị. Ủa đẹp quá vậy, anh được đeo trang sức nữa nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ đặt tên cho từng đội đi ha các bạn ha. Chúng tôi là đội Thắng cô Thắng. Và thưa quý vị, chúng tôi là đội Mắc Khen Hạt Giỏi.
chậm chéo, nói nhanh gọn lẹ là kén, giỏi, chéo. Nói chung là ngày hôm nay hai đội chúng ta đều có những cái từ mà gọi là tên địa phương á ha. Thì hôm nay chúng ta chào đón một lần nữa, vỗ tay cho hai bạn gái rất xinh đẹp này, Thùy Tiên và Phảo. Và thưa các bạn thân mến, đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Yeah! Castrol, thương hiệu dầu nhất bán chạy số 1 Việt Nam. Hay quá. Lúc nãy cái tiết mục của mình đó là các bạn thấy khúc đầu là có tiếng sáo mèo đúng không? Dạ. Và sau đó thì nó có một cái điểm nhấn nữa, đó là tiếng khèn. Wow. Thì cái khèn đó là một cái biểu tượng văn hóa của người Mông và là một cái nhạc khí thiên kết nối giữa cõi trần và thế giới tâm linh. Đúng rồi, của em rồi. Đây cũng là cái phương tiện kết nối cộng đồng nè, chia sẻ tâm tư tình cảm nè, giúp chủ thể văn hóa thăng hoa với cái tinh thần lạc quan yêu đời. Cái việc chế tác trình diễn khèn được người Mông coi là chuẩn mực đánh giá phẩm chất cũng như là tài năng của người đàn ông. Và diễn tấu khèn chỉ là đặc quyền của nam giới thôi. Đó. Tấu khèn bên mà tấu hài.
Khi mà người đàn ông đi tìm vợ, đi hội thì đều mang theo kèn và biểu diễn những cái điệu múa kèn mạnh mẽ để thể hiện cái sự trai tráng của mình. Các bạn có muốn thử thể hiện cái khí chất đàn ông giống như là đồng bào ở đây không ạ? Em nghĩ là cử mẹ già đi. Thôi không biết thổi này có quay một lần rồi, nhưng mà không biết thổi khó lắm chứ phải dễ đâu. Anh thử đi. Một trao tay cho anh Trường Giang à. Xin mời bác Sinato là nghệ nhân ưu tú của huyện Tủa Chùa. Bác có thể vào và hướng dẫn một chút cho các nghệ sĩ 2000 đêm. Dạ. Hay quá. Mời bác đến đây. Đúng rồi. Cái này mình dùng sao bác? Thổi á, thổi thì nó bịt cả. Ba bên đây, ba cái bên đây, ba bên kia. Sáu cái nhưng mà nó có cái bài thổi 3 ngón, hoặc có thể một ngón, một lúc một ngón, một lúc 3 ngón và 4 ngón. Nếu kiên trì thì được 3 năm thì nó sẽ thuộc được hết. 3 năm. Vâng. Tụi con có nó lấy cả hơi 30 phút mà tụi con 30 phút. Nó lấy cả hơi. Nó lấy cả hơi phải đều. Dạ. Hơi phải đúng. Có thể là vừa mới thổi ra ngay nhưng mà phải hít ngay vào. Có nghĩa là người ngoài không thể biết là mình thay hơi lúc nào. Đó này. Đúng rồi. Sao không ai trả lời? Anh ơi, này là cái khí chất đàn ông ở đây. Thổi bài vừa rồi là phải thổi đi đường thôi, còn thổi bài là vui xuân thì nó lại thổi như thế đấy. Cho mượn cái dù đi em ơi, mượn cái dù đi mấy đứa ơi. Mùa xuân đã về trên khắp buôn làng chúng ta rồi. Con nhớ rồi. Chị em ơi. Ôi tiếng kèn đúng đưa đâu đây. Múa dưỡng sinh nha. Ủa gì cái tiếng nhạc vậy là sao? Nhá. Không biết vào nhịp nào luôn. Chúng ta muốn đi chơi. Muốn đi chơi quá chị ơi. Chị Mỹ ơi. Wow. Em mẹ ơi. Cũng nói là khó nhưng mà cũng dễ thôi. Cơ bản là mình có kiên trì không thôi. Dạ. Một lần nữa cảm ơn bác Tàu đã đến với chương trình 2000 một đêm và chúc bác và gia đình thật nhiều sức khỏe ạ. Cảm ơn chú rất nhiều. Cảm ơn bác. Cảm ơn chú. Lúc nãy thì chúng ta vừa có trải nghiệm qua một cái nét văn hóa của đồng bào người Mông tại huyện Tủa Chùa rồi ha. Và tại một cái vị trí rất là đẹp ở thôn Kẻ Cải. Đây là một cái nơi săn mây cũng rất là nổi tiếng ở du lịch Tủa Chùa. Bây giờ thì chúng tôi sẽ giới thiệu qua về cái hành trình tổng của chúng ta ở Điện Biên như sau. Cái hành trình ở tại Điện Biên của chúng ta có chủ đề là sắc màu rực rỡ. Wow, tên lạ quá. Từ sáng giờ là các bạn đã thấy rất là nhiều sắc màu rồi đúng không ạ? Vâng. Và bây giờ là xin mời các bạn nhìn ngắm cái hành trình tổng ha. Cái hành trình sắc màu rực rỡ của chúng ta thì sẽ có tất cả 5 cái biểu tượng để chúng ta thu thập. Đó là biểu tượng chiếc kèn, biểu tượng pháo, biểu tượng khăn piêu, xe đạp hồ và biểu tượng cuối cùng là hoa ban. Hoa ban. Nó sẽ ứng với những cái trải nghiệm cũng như là những cái thử thách trên suốt cái hành trình của chúng ta ha. Đội nào giành chiến thắng thì sẽ nhận được một cái biểu tượng tương ứng. Đến cuối chặng đội nào thu thập được nhiều biểu tượng hơn thì sẽ giành chiến thắng chung cuộc. Wow. Vậy tìm biểu tượng pháo thì thôi bắt con pháo làm biểu tượng đi. Đúng rồi. Chơi chi cho bắt công. Tụi em đã có một cái rồi đó. Đúng rồi, vậy em đã có pháo rồi. Em có hoa hậu rồi. Anh đội kia ơi. Quên. Quên. Ủa? Anh Tuấn. Ôi, sao cái năng lượng nó qua bên kia vậy? Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào cái thử thách đầu tiên để chúng ta thu thập chiếc kèn. Đồng thời là cũng sẽ là thử thách quyết định coi là các bạn ăn trưa ngon hay là ăn trưa đạm bạc. Mới vô ăn rồi ha. Tập trung nha, đói quá rồi. Ở cái thử thách đầu tiên của chúng ta sẽ là thử thách cưỡi ngựa bắn cung. Trời ơi. Thử thách chia làm 2 lượt. Mỗi lượt 2 thành viên đội này sẽ đấu với 2 thành viên đối thủ. 2 thành viên trong một đội sẽ vào vai ngựa và kỵ sĩ bắn cung. Ở vạch bắn tên sẽ có 16 ống tre.
Bên trong là những mũi tên gồm đủ thể loại. Khi có hiệu lệnh bắt đầu, hai đội vượt chướng ngại vật. Đến vạch mức, người chơi chọn một trong 16 ống tre, mở ra để biết mũi tên của mình là gì. Sau đó bắn vào các mục tiêu phía trước. Mỗi lượt chỉ được bắn một lần. Hai đội bắn xong quay trở lại vạch xuất phát và bắt đầu lượt mới. Mỗi lượt chơi kéo dài 10 phút. Đội nào bắn trúng nhiều mục tiêu hơn giành chiến thắng và giành biểu tượng chiếc kèn. Dữ vậy? Ok, Chơi đi. Rồi bây giờ chúng ta cần thể hiện khí thế đi ạ. Riêng về phần bắn thì làm sao đội nó bắn bằng đội bên tôi được? Ủa bên đội tôi có pháo mà. Tôi có pháo mà anh. Tôi nã banh anh luôn á, giỡn mặt. Anh nói chi nghe cái chỗ bên kia luôn đi trời. Ê, mình bị bốc lại thế. Mình chỉ có hoa thôi. Hoa thôi. Nhẹ nhàng quá. Pháo mạnh quá. Chúng em là đội Chép. Đội Chép. Chúng tôi là đội Thắng Côn. Cho tôi hỏi là đội khán giỏi chéo để thêm một thành viên đứng kế con ngựa để làm gì á? Đây em là này ngựa. Đúng rồi. Đâu, kiểm tra móng ngựa ơi. Cố lên. Ok. Trời ơi, ngựa đã. Móng ngựa đâu? Em là thay nhớt cho ngựa. Cá trên bao quanh. Đúng rồi, cho cỏ đi. Nhớ cho tôi đi. Ngựa ra chuồng. Yeah. Và đây là con ngựa của đội Thắng Côn. Yếu. Có hiếu mà vẫn yếu. Thời gian dành cho hai đội. 3, 2, 1, bắt đầu. Đi đi. Ủa chui vô đây hả? Chui vô đây nàng quen. Kẹp cái đầu ngựa của đội em rồi. Đi. Nhảy qua. Cái này đi. Em ơi. Qua. Gì vậy? Tiên đi đâu vậy? Ơi. Quy gắn cây lại, gắn cây lại. Ủa đi. Qua cứu xuống rồi. Ăn bác. Trời ơi sao vậy? Chọn đi em. Cái này người ta nhảy lên Bắn được. Bắn đi em ơi. Sao luồn ngựa luồn cuối vậy? Lên em ơi. Đúng rồi. Ăn bác. Chọn đi em. Bắn được. Rút cái hoa ra. Rồi ơi. Ủa con ngựa này bị ngang rồi. Hí lên. Pháo ơi hí lên. Chọn đi. Cái này sao bắn? Đúng rồi, bắn mạnh vô. Trời ơi, rớt rồi. Trời ơi. Về. Ủa, về đâu qua vậy? Về qua trạm. Đúng rồi. Về nó qua trạm chứ. Về qua trạm, leo lên trạm đi. Leo chạm. Trời ơi. Leo chạm. Leo lên chạm. Về. Chết rồi, chết ngựa tôi rồi. Đổi đi. Mệt rồi. Chưa? Đổi rồi. Đổi luôn. Nè, vô luôn. Em ơi. Sao cái đuôi với cái đầu ngựa chung một chỗ kìa. Trời vậy? Không được tính. Không được. Bỏ cái tay ra. Ủa? Chui. Lên.
Rồi từ từ. Sao anh lãng vậy? Em ơi, là ăn từ từ. Anh chóng mặt hả? Chóng mặt ơi. Trời ơi, chưa. Rồi. Uống ra. Chạy cây rồi. Đội thắng cố rất xa rồi. Từ từ. Ê, vậy mình vội vã chi? Trời ơi, chạy chở lại đi, được nhiều lượt mà. Ủa vậy hả? Ủa, dọn đi. Này đi. Lên. Cái này ok. Ok không? Cái này đâu ok cái tên được. Chọn cái nào anh? Dễ bắn hơn. Cái này khó rồi. vậy? Bắn luôn. Rồi. Đội kén giữa chéo lại ghi điểm. Mũi tên em ơi. Đúng rồi. Bắn gì đấm đi trên. Bắn tôi là thua luôn. Bắn mà đấm đi. Chạy thôi. Thua cũng chịu em ơi. Ủa sao bắn bên đó anh? Dạ ơi. Hai cái. Thôi lắm mới kiếm được cái cùng đó Cưng ơi. Khoan. Anh Giang về cái đi. Chúng ta lên hạnh sao? Sao anh? Bây giờ là mọi thứ. Cái này à? Không, chị này nó hay lắm hiểu. Đúng rồi Hiếu ơi. Vậy. Đi em. Trời ơi. Tiên viếng biệt cụ. Em một quay ra. Đi tiếp đi người ơi. Đi tiếp. Tiếp đi. Nhanh lên. Ủa? Khoan, ngựa này kỳ quá. Trời ơi. Khoan, có ngựa này bị sai kết cấu rồi. Sao? Nè, có ngựa đi. Nè mẹ. Ơi. Ơi. Cái đầu ngựa mà bàn đâu? Nè mẹ. Đây là Trời, sao quên cái đầu hoài à? Đây lấy cái đầu này xài đi em ơi. Xài luôn. Xài đi. Đưa đây, để em. Ây da trời ơi. Rồi hoài đừng đụng vô cho tụi em. Để tụi em. Không vào. Chưa. Lấy anh bắn đi. Đi. Không hiểu là hai con ngựa giao lưu với nhau kiểu gì. Không chị, gia đình tụi em mới thông gia với nhau. Đây là đời F2. Đó rồi. Vậy. Ủa lộn. Trời ơi. Về. Bà Thảo. Anh không cần thắng. Thôi đó. Làm sao mà bắn tới được? Trời ơi. Cũng gần tới. Trời ơi, chúng bắn thúc bà thắng rồi. Dở ghê á, vậy mà có hụt mã em nữa. Về đi, đổi ca. Các bạn còn 4 phút nữa để ghi bàn nha. Đội thắng cố là chưa có điểm nào hết. Đeo vô đi, trời ơi. Chạy đi. Rồi, lên. Phải có cái đầu. Ủa? Rồi anh kẹp nách cho. Đi. Nhẹ nhàng thôi nha, đừng kéo mạnh nha, nhẹ nhàng thôi. Ủa bên này mà. Ủa? Trời ơi. Lâu đừng cái tên. Đây. Ủa? Rồi về đi. Rồi. Ủa Sao cái đầu rồi? Trả lại cái đầu cho bên đây. Chồm lên đấy. Em muốn sao? Anh AI cho. Băng. Em về giữa đi. Phải em nha. Không được. Thảo ơi. Chuyện gì em không làm được Pháo. Trời ơi. Đưa đây đánh cho làm đây. Đi về. Đây. Ok, cái này ok nè. Wow. Được mẹ. Ok. Cái này phải để đây nè, hiểu không? Hiểu chưa? Trời ơi. Ngồi đi nồi. Ngon quá. Vô vỗ.
Ngựa đi lùi. Moonwalk. Con ngựa moonwalk được không? Con ngựa nó đã bị sai rồi. Tại sao ngựa này cái đuôi cứ chạy trước cái đầu rồi vậy? Moonwalk chị ơi. Chị ơi, đi kiểu Michael Jackson chị ơi. Rồi em là cái đầu. Linh hoạt mà. Cái gì vậy? Ủa? Xả. Chết rồi. Ráng lên. Để lại, để ngược lại. Ngựa đá. Để ngược lại. À. Được em. Đố anh chỉ được em. Đố anh chỉ được em. Anh đừng bắt em thôi. Đố anh chỉ được em. Vô đi. Hơi cao rồi đó, hơi cao nhắm thấp rồi. Ủa quy Về. Về đi. Ráng lường. Đi em ơi. Ráng lường nữa. Chào rớt xuống bàn hả? Xin anh. Dạ. Đây em đi. Đổi hả? Anh Tuấn. Đổi ca. Em tin anh làm bến thôi. Trời ơi. Hết giờ. Rồi. Hiệp 1 kết thúc. Đội ghi điểm duy nhất đó là đội khén giỏi chéo. Xin chúc mừng. Em hãy đổi trò chơi luôn. Sao rồi? Đúng rồi, cái người đội đầu á. Bây giờ Chơi vậy loạn này. vậy. Sao? Ý kiến luôn. Ý kiến là anh em là khán giả cũng ủng hộ luôn. Mà nãy hỏi khán giả mê lắm. Là 3 người làm con ngựa, 1 người ngồi trên, không trở làm người thiệt luôn. Trời ơi. Hiện tại là cái này là tụi em quá là dễ mà tụi em diễn xuất quá là nhiều, quá đơn giản của tụi em. Cái này thiệt cái này. Vui qua cái này rồi. Tôi nhắm mắt cũng trúng cái này. Đúng rồi. Rồi nhắm mắt đi. Đó, thấy chưa? Đó, thấy Rồi, chưa? môn rồi. Thì cũng trúng mà. Rồi nó cắt. Là có người ngồi lên tụi em để chơi cho nó khó hơn. Để cho nó hay hơn. Bây giờ thích thì chiều thôi, bởi vì đằng nào hiệp 1 nó cũng loạn rồi. Nhưng mà tôi nhắc các bạn là chú ý vào cái việc bắn và ghi điểm ở đây. Hiểu không? Tại vì nãy giờ có duy nhất 10 phút mà có duy nhất 1 bàn ghi điểm thôi. Bắn tên á là sợ trúng anh em rồi. Không, đừng có sợ. Tôi tự né được, đừng có sợ. Quay phim bất tử mà. Rồi bây giờ thích chơi 4 người cùng lúc luôn đúng không? Đúng rồi. Đi vào chỗ ghi được có 1 điểm mà hay ra vẻ quá. Hiệp 2 chuẩn bị. 3, 2, 1. Bắt đầu. Hí nha, 2, 3. Từ ra đi gì Quy. Từ. Chị thấy không nè, thấy cái nghề ta cứng không? Nè, thấy nghề ta cứng không? Lại đi. Nhanh lên, nhanh đi. Từ bình tĩnh từ. Đừng bung. Rồi. Cào á. Tiên em nặng quá Tiên ơi. Em luôn á. Từng đợi đi. Đâu. Rồi nè, không xuống ngựa luôn nè. Rồi bắp đi cưng. Ăn cỏ nè. Tôi nuôi anh này lấy. Nó ăn cỏ. Lên. Trời sao bắp khôi bị hoài vậy? Ai cho tôi tự. Tiên ơi là Tiên. Về. Ngựa đâu? Gã ngựa đi thì về. Đi về. Ủa cái này là cái gì vậy? Cái gì vậy? Trời ơi. Ủa? Đi. Ủa mệt. Rồi em đứng cái đùi dành dây lên đầu. Chưa đếm mà đi rồi. Đâu có cần đến, bấm giờ rồi. Ủa? Ê, cú nào xuống đi. Rồi qua. Rồi. Từ. Cái đầu. Chết đâu rồi? Để. Ngựa thì nó đau quá. Đùng nó đau quá. Từ. Thế nào cũng khoai lang nữa nè. Rồi. Chưa? Trời ơi, cà tím nữa hả? Em vui cà tím là gì vậy? Sao phải đi ngồi vậy? Ngồi trên lưng với ai mà đứng xuống. Đứng ngồi lưng đàng hoàng nha. Đó. Đồ ngon. Đồ ngon. Thôi đi về. Đồ ngon. Ơi cái này rồi sao bắn? Nè chỉ cho để vậy nè, để ngang vậy nè. Em để vậy nè, cầm vậy nè. Cái buông ra thôi. Ê, cái lỗi gì Thắm?
Ôi trời ơi, mọi người ơi, cố lên mọi người ơi. Thả ra thông cảm đi, yếu nghề đi, thông cảm đi. Rồi đi về đi bộ về đi. Mệt quá. Rồi về Ủa tao đi về được vậy vậy? Trời ơi, chân ngắn quá, chân đi dài hơn. Còn 6 phút nữa nha. Mẹ ơi, đừng tuột quần con nữa. Đi nhanh đi. Ê, con Tiên nặng quá. Dễ đi. Ai cũng chạy qua thôi. Không, đừng túi. Lên Tiên. Ủa? Từ từ. Ê, đẩy nó lên Hiếu ơi. 1, 2, 3, lên Hiếu ơi. Này đâu? Ê, cái này ai làm mà làm lại được đúng không? Lùm lại bỏ khác đi, lùm lại bị lỗi rồi. Đó. Cái này chọn cái mắt tôi này. Đưa cái đồ án giùm đi. Quăng hả? Quăng là không tính nha. Bắn mà. Bắn đi chưa? Để lại, quăng là không tính nha. Chắc va giùm em ơi, va giùm em. Ba rồi, quay phim, đây quay phim xác định. Rồi thua rồi, về. Lên bắn lại, quay cho lụm lại bắn. Lại giao cây cung của bay á. Để lại. Mọi người, em cầm cái cung. Đây, để cái đầu bắn luôn cho. Siêu vô. Nhưng mà em nhảy nhẹ thôi nha, em đừng Rồi. Em nhảy nhẹ không có lên được. Lên 2, 3. Hồi nãy chị thắng rồi, mỗi lần có 1 thôi. Mỗi lần có 1 thôi. Đúng ra là mỗi lần 1 thôi. Nhưng mà chị ơi, Cái này là nó ngã. Đúng rồi. Đâu có. Chị ơi. Nếu mà bắn vậy á thì hồi nãy cụ cà tím với cụ hơi mì là Tiên sẽ bắn vậy nè. Chứ đâu có cái kẻ vậy, đúng không? Ủa, nhưng mà em vẫn để vậy mà. Vẫn để Bây giờ vậy nè. Nếu các bạn muốn thì từ lượt này là chấp nhận xuyên táo. Nhưng mà trước đây là tính 1 thôi. Đúng rồi, ngã hết rồi. Về tiếp. Đi về. Nè, bên đây chưa bắn nè, bắn đi. Chưa Rồi, đi về. Cái này bị dư. Đây kiểm tra đi. Ôi trời ơi, Khó thế này khó Hiếu. Vui trò chơi đúng không? Đó. Trời ơi. Trời ơi. Hay quá. Ôi em ơi. Thời gian vẫn đang chạy. Về. Nắm tay nhau là được. Nắm tay nhau. Đi cùng thiệt đi. Cái đầu em đi nhanh quá đầu ơi. Rồi. Em mới tuột quần anh. Em ơi. Làm được. Đến lại. Anh nôn pháo là được rồi. Trời ơi. Tôi nói thiệt. Ủa? Đứng lên đầu lắm. Ủa cái này đâu có vừa đâu. Đi lên. Em đỡ. Một. Trời ơi, vô dụng. Gì vậy? Vô dụng. Con bắn được. Đi, nắm tay nhau về mẹ ơi, còn 1 phút đi mẹ ơi. Tên nữa nè. Sao bên này gặp tên hoài vậy? Sắp lộn rồi, bên đây hồi nãy không có cái tên nào hết. Hay quá trời ơi, ghi được thêm 1 điểm. Đội thắng cố đang được 2 điểm rồi nha. Từ xuống dưới nhảy lên. Rồi. Từ rồi cuối cùng. Đúng rồi. Nè. Đúng rồi. Con ngựa phải con chó đâu mà kìa. Đầu vô. Lựa đi. Con ngựa 4 người liên kết vô cái con kia, cái đầu ngựa nó ở đằng sau cái vạch.
Sao hoa hậu An Giang có chị ơi? Nhận luôn với hoa hậu An Giang. Hòa Bình đó. Bắn bà Thắm. Giúp bà Thắm cho em. Hồi nãy nói là xuyên táo rồi. 2 điểm rồi. Rồi chấp nhận xuyên táo. Đây là lượt bắn cuối cùng. Ôi! Ôi! Liễm. Đây là Cái này hai luôn. Hai luôn. Hai Bên đâu bình tĩnh. Check ba là giùm chị. Còn nước còn đắt. Còn nước còn đắt. Một cái ơi, vui trò chơi ơi. Rồi chơi thắng con bà Thắm khó quá. Sao vậy? Bà check ba bài à? Ok. Xin tặng bà Thắm cú cuối. Đúng rồi. Không có thì tại vì phải có đội ngũ đằng sau check ba chứ. Đúng rồi. Đúng rồi. Chứ không mình lại nói tôi ưu tiên con ruột con ghẻ. Trời ơi, chị nói vậy chị ơi. Dạ có thiệt Nè, hồi nãy á bà không chết bà là về dựng bỏ hình bắn lấy cái hình rớt 2 cái rồi. Đúng rồi. Trời ơi. Là chị sao trẻ hình rồi, đâu có nào chị đứng chính được. Khán giả đang nói là các bạn tấn công ekip quá nhiều. Không có, không ai nói chị ơi. Có tấn công không mọi người? Có. Cái này là khó có mùi sao lắm. Sau khi check ba lại, bây giờ vua trò chơi có ý kiến gì không? Đúng, tôi bắn giỏi nhưng mà tôi lé. Tôi có mắt mà đếm. Đúng, thật sự là mắt phải của em thị lực chỉ có 30% thôi. Pháo em lại phát pháo đầu tiên lên. Sao em có bị lé không? Em lé 400%. 400%. Trời ơi, lé dữ vậy. Mọi người thấy trên máy rồi em có bắn được cái nào không? Đúng rồi. Không. Nó lé đại quốc gia hay lé dữ vậy? Anh thấy không công bằng, tên pháo mày bắt bắn cung. Bắn cung không cam tâm đúng không? Lát nữa tôi cho bắn pháo. Rồi. Sao rồi bên đây có ý kiến gì nữa không ạ? Không có ý kiến gì hết. Thắng thì thôi chị ơi. Ở trận đấu này sau 5 lần 7 lượt check ba thì kết quả là hai đội huề nhau. Xin chúc mừng các bạn đều được ăn chung. Cảm ơn mọi người đến đây ngày hôm nay ạ. Đây là chương trình gì ạ? 2 ngày 1 đêm Tự do tự lo. Tương ớt Chinsu bùng lên vạn tiệc vui. Mở tiệc cùng Mono nha. Dù là ngày vui hay nắng nôi hay mưa dầm, có sao đâu anh em mình còn có nhau nào. Ôi trời ơi. Ôi sao cái méo bên đây hoài vậy? Anh Chris. Cái gì vậy? Biết rồi nào. Đi qua bên kia. Đi qua bên kia. Đi qua bên kia. Đi. Đi qua bên kia. Đi Mỹ. Đổi chỗ đi. Lẹ đi thống lý báo thành. Lẹ. Cô. Xin chào mừng các bạn đến với Tầng Quái Lầu. Và điểm này là một trong những cái điểm đẹp nhất của con đèo Tầng Quái. Và đây cũng là một cái nơi mà có quang cảnh rất là kỳ vĩ. Các bạn nhìn ra sau lưng mình đi ha. Wow. Mây và núi. Xưa mấy cái này thường la anh thon. Rông cho khắp nơi chẳng bồi mệt. Trời ơi, lần đầu tiên thấy luôn. Rồi bên này mở cửa nó đẹp lắm, để mở cửa cho. Thôi được rồi. Mở cửa này đẹp lắm, thiệt nè, thấy không? Bữa trưa của các bạn ngày hôm nay sẽ gồm có món pa pỉnh tộp. Pa pỉnh tộp là món cá nướng chúng ta đã từng ăn rồi. Rồi chúng ta có cái món bọ vịt. Nó gần như là món vịt xào vậy đó. Rồi có món lợn gói lá chuối nướng. Rồi có một cái món nữa rất là đặc trưng ở Điện Biên, đó là nộm bì trâu. Đây nói gì nữa. Ở Điện Biên thì người ta rất hay dùng da trâu để nấu ăn nha. Có món canh vón vén là cũng nấu từ cái da trâu này. Ăn vô có bị rón rén không chị? Vón vén anh ơi. Vậy hả? Vón vén là tên của cái lá nó, ăn nó chua chua giống như lá giang vậy. Cuối cùng là món xôi tím cộng với lại trám đen. Ủa vậy trái trám cái gì? Sao tôi kêu là múa trái trám là múa là sao? Bước quả trám. Bước quả trám á. Có chiều 1, nè. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 đó. Đúng rồi, là bước hình thoi á. Sáng nè. Thôi á. Thú thật với mọi người, bé Tiên rất mê cái món này mà không thích ăn cái trái này, chỉ thích ăn con này thôi. Trời ơi. Hồi sáng ra là tim. Trời ơi.
Sâu nè, sâu nè. Mời các bạn múc ban cùng Tiên nha. Yeah, rồi. Rồi xin mời các bạn dùng bữa. Rồi, mời dùng bữa. Sồi khô đi, sồi khô đi. Sồi khô ăn Sồi khô đi. Rồi, xin mời mọi người ạ. Rồi, mọi người. Mời cả nhà. Da trâu ngon nha. Da trâu rất ngon luôn mọi người ơi. Ngon không? Ngon. Ủa bên đây cũng có nè. Sao có nhờ Quý nó không để ý gì hết trơn. Với các bạn cast thì các bạn đã đi nhiều cái tỉnh miền núi phía Bắc rồi và ăn những cái món này thì các bạn cũng quen rồi. Còn với Pháo thì sao? Pháo là người Tuyên Quang đúng không? Vâng, em là người Tuyên Quang nhưng mà em ăn cơm bình thường. Mọi người ăn cơm như nào là em ăn cơm. Anh ăn cơm đi. Anh ăn cây á em. Nhà anh ăn cây không à? Anh với anh Lâm ăn cám thôi. Vậy đó. Cho vừa lòng em. Nhưng bình thường thì em thích ăn cái gì? Em thích ăn ngay nói thẳng. Em thích ăn ngay nói thẳng. Em thích ăn về. Trời ơi. Bây giờ em ăn phốt không? Phốt em. Thôi sao tự nhiên phốt nhỏ dễ thương. Nhỏ hay quá, đi truyền thân bẩn cho nó đi. Nó hay mà. Anh với anh Lâm thì ăn không nó có, ăn cháo đá bát. Hiếu, theo mà. Dạ dạ. Cá cá ngon không mọi người? Cá ngon không? Ngon. Cá ngon luôn hả? Cá ngon. Sao con cá người ta làm cho nó chẹp đi anh? Tại vì người ta phải bỏ rau trong đó, đồ nêm trong đó. Rồi xong bắt đầu người ta kẹp vô, người ta lấy cái gì miếng tre á, người ta ấy cho xong rồi người ta lật qua lật lại. Hamburger cá. Dẹp quá. Cá có nhiều loại cá. Này cá nước ngọt. Thường là ba bỉnh tộp là cá suối thì nó có nhiều loại cá thiệt, nhưng mà nó là những con cá lớn ở suối thì mới làm món ba bỉnh tộp. Bé Tiên thì lần trước đến với Hai Hàng Đêm rất là kén ăn. Dạ. Chưa biết ăn nhiều món, lần này thì sao em? Bây giờ em cũng vậy á. Cũng vậy luôn hả? Em chưa. Là em cũng chưa không ăn rau được luôn. nhiều món, em vẫn không ăn rau. Không ăn rau. Dạ. Em là vừa dễ ăn mà vừa khó ăn. Đó, thì cái này em không ăn được. Là sao? Anh Giang anh hiểu nè. Nãy anh Giang nói em hiểu. Ý là những cái món ăn được, ví dụ như gà, heo, hải sản là ít đó. Những cái món ăn được là sẽ ăn. Dù nấu dở vẫn ăn, tức là khẩu vị tệ. Anh ơi. Còn rau là có gì không được, rau có ngon, có làm kiểu nào ngon thì ngon, cũng không ăn rau là không thích ăn thôi. Ở đây chắc có Pháo là hiền lành nhất ha. Trời ơi, Lâm ơi. Trời ơi. Em mà. Không, em bây giờ cũng lanh lắm rồi. Có Pháo thì chưa có tham gia nhiều show. Hiền đó chị ơi. Không ai hiền đó chị ơi, nói chữ hiền em không chịu. Chị thấy mấy lần biểu diễn của con bé không? Sơ hở là chiếm spotlight của người ta. Dễ gì? Dễ nhảy đồ ghê lắm chị ơi. Pháo biết múa cột luôn á. Diễn cỡ đó sao hiền được? Ủa diễn là diễn, còn hiền là hiền chứ. Vậy em, trời ơi, nó là phải bên trong. Ví dụ như giờ cho Dương Lâm diễn vai hiền coi. 3, 2, 1 vô. Bị ghê á anh, bị ghê cái diễn nó được ghê. Bị ghê á anh, bị ghê cái diễn nó được ghê. Ghê ha. Anh diễn nó bị ghê, anh diễn cái hiền lành bình thường, anh đừng có diễn cái nét yểu điệu nó ghê lắm. Em diễn hiền coi. 2, 3. Này nét giả tạo em ơi, này nét giả tạo em ơi. Hiền, từ bên trong. Nét bị khờ á, bị... Không, cái này bị sẵn. Bị ngứa. Bị ngứa. Nó bị ngứa hả? Nó bị ngứa. Ủa nét khờ mà. Ủa nét khờ gì? Anh cứ hay diễn cái nét đó rồi shortcut người ta cất lên mấy cái clip nữa. Cái trái màu đen là trái cây hả? Ăn cũng ngon em, ăn thử em. Ăn biết xôi, nó béo béo. Ăn là ăn luôn hả? Dạ, cái này mà không biết luộc á là khỏi ăn luôn. Ê, ngon. Ngon hả? Ngon. Ngon mà. Ngon. Ngon. Qua đây, qua đây. Con này nó béo lắm. Đây, qua đây, đây, qua đây. Đây nó ngon nhất ở đây đó. Pháo lại cái gì? Cá ngon mà. Ngon hơn cá luôn. Heo ngon mà. Anh kêu cái này ngon hơn cá luôn. Nó béo lắm, nó béo lắm. Thôi em nhìn cũng sợ quá. Được, ăn, nghe. Thử anh. Quá lòng. Cái gì? Cái gì? Ủa, Tiên nghe anh. Tiên, múc ban. Vậy bây giờ Tiên sẽ gọi là vượt lên chính mình. Chính vì vậy ngày hôm nay sẽ đập tan tin đồn là hoa hậu kén ăn. Và bây giờ Tiên sẽ ăn con dồi. Con gì? Cái gì? Nhộng. Con nhộng. Con nhộng. 2, 3. Nháo lại bình tĩnh Tiên. 2, 3. Nhắm. Tiên nghe anh. 2, 3. Quăng. Để thái độ Tiên phải bình tĩnh. đúng rồi, anh cứ vậy là em bình tĩnh được. Đúng. Em không bình tĩnh là do anh chứ không do con nhộng ở đâu. Rồi làm lại. Nhậm lại. Im bình tĩnh. Bình tĩnh, em phải bình tĩnh mới ngon. Rồi nhai đi cưng, nhai bình tĩnh. Nhai đi con, không sao đâu.
Được. Vậy đi, ngon đi. Ngon. Ngon thấy chưa? Tỉnh đen. Ngon á. Ngon thấy chưa? Giờ diễn nét tỉnh rồi. Ngon chưa? Một muỗng đi, giờ ăn một muỗng. Trời sợ gì? Quỷ này sao á. Cái vị nó ngon nhưng mà ăn thêm không dám ăn. Heo gói lá chuối nướng này giờ thấy là ngon nhất. Tại chắc nó thân thuộc với mình, hương vị thân thuộc. Dạ. Còn bà vịt này thì hơi lờ hơi. Tại do mình ăn ở dưới miền dưới là đậm vị, mặn ngọt đầy đủ. Bên đây thì nó ngon á, hơi nó rất là ngon á. Do cái hình thức là mọi người sợ, nhìn nó kiểu nó vậy, nó trơn mọi người sợ chứ nó ngon á. Cái canh đuôi này cũng ngon nè. Canh đó là canh vón vén, nấu với lại bì trâu, thường là nó sẽ nấu với bì trâu. Vị nó sẽ dễ ăn mà chua. Đúng rồi, chua. Lá giang. Nó rõ vị giống lá giang á. Còn này là như là con thấy là này giống như là cái trái mà mình ngâm với lại mình giống cà na nhưng mà không phải, nó là trái trám. Vị nó hơi chát nhẹ trái này. Còn bất ngờ nhất là da trâu là ăn rất là mềm, giòn, không bị dai. Da trâu người ta có bỏ vô bịch ni lông rồi ta để cho nó lên men nó đụng lông chị. Em thấy trên mấy ẩm thực miền núi á. Không, để luôn lông. Tức là để nguyên miếng này nè, luôn lông xong trên bếp nó đang thui à. Xong khi bắt đầu người ta đi đốt trong cái lửa, xong bắt đầu người ta lấy nước để chén người ta rửa. Thiệt nghiêm túc. Nước để chén người ta rửa hết cái đen đi, xong người ta rửa 2-3 nước nữa, sau đó mình luộc mấy tiếng đồng hồ nó được vậy. Kỳ công quá. Kỳ công làm này kỳ công dữ lắm á. Ăn lẹ đi không thôi tụi em trúng nắng chết. Dưới hẳn còn gáy. Dưới hẳn gáy luôn á. Chắc là trong số tất cả các món thì chắc là em sẽ thích là cái món con này ạ. Còn sâu chít. Sâu chít. Không phải sâu chít. Sâu lông. Nhộng lông. Sâu lông. Sâu đô gan. Sâu đô gan. Nhộng không? Em nghĩ là món này sẽ là hợp với cả em nhất. Tại vì là ăn nó cũng nhạt, nó cũng béo. Tại vì thực ra em cũng không phải là người ăn quá mặn và quá nhiều đồ trên dầu, nên là em sẽ thích món này nhất. Nhiều protein nữa. Ủa vậy Đích ơi, không phải là cái món mình mua. Không phải. Cái này nhộng ong. Mình mua là sâu tre. Tiên, em thích những món nào? Em thích những món cá. Tại sao vậy nè? Tại vì thịt cá ngon. Đúng. Thịt cá nó dai. Nếu ở dưới miền Nam, miền Tây rồi đó sẽ cuốn với bánh tráng. Chấm vào nước mắm thôi, chua ngọt. Thì nó sẽ hợp còn vị hơn. Còn ở đây thì thịt nó dai nhưng mà em không biết chấm với gì. Nè. Đúng rồi. Không, anh chấm cái này ngon lắm. Từ sáng giờ em lên đây em thấy cái nước mắm mà cắt nhiều lá gì rất là nhiều lá gì trong đây. Hương vị cũng rất là lạ. Cái đó chậm chéo em. Chấm ướt. Chậm chéo à? Dạ. Chậm chéo ướt hả? Ở trên đây thì cái món chấm mà quen thuộc nhất là món chẩm chéo, nhưng mà có nhiều loại lắm, chẩm chéo khô, chẩm chéo sệt và chẩm chéo ướt. Vậy là lá. Đó là chẩm chéo ướt á. Chẩm chéo ướt. Rồi Rít nãy giờ ăn được cái gì không? Ăn nắng chị. Ăn nắng. Thôi em ăn năn hối cải rồi, em tốt em không ăn gian nữa. Ăn xương ăn gió. Rồi nó đàng hoàng em ơi, review cái nào. Wow, các bạn ơi, các bạn hãy bookmark cùng Rít nha. Đây là một cái món mà Rít nãy giờ Rít rất thích. Tại vì lúc nào mà húp canh á, chan nước mắt thì cũng rất là vui. Không có nước mắt là đại 2, 3. Húp canh mà chan vào chén cơm thì rất là ngon. Cảm thấy là đậm đà tình yêu thương của gia đình. Đây giống như là gia đình thứ hai của em vậy. Vậy mà điện ảnh không mờ hen. Điện ảnh nhân tài. Rồi máy liên qua hiếu thứ hai nào. 2, 3 và xin chào quý vị khán giả đang xem chương trình. Và hôm nay Hiếu thứ hai xin phép review về ẩm thực miền Bắc. Đầu tiên là món xôi này là món yêu thích nhất của mình ạ. Rất là ngon, chấm với lại một cái dĩa gì đó, một cái dĩa mè hay là gì đó. Em nghĩ vậy. Đó, mè với đường rất là ngon. Rồi các bạn hãy sốt lên Hiếu thứ hai đi nha. Ôi kênh thật là nhạt nhẽo. Tự nhiên review xôi. Review xôi. Nãy giờ ăn món đó với thịt heo ngon, em cũng thấy. Ủa cái sau em chưa, cái món sau em chưa ăn hả? Em mới ăn rồi, Kiều Minh Tuấn ăn ngon nè. Rồi kênh ẩm thực của Kiều Minh Tuấn 2, 3. Mình rất thích là da trâu nè, tại vì mình coi ở trên mấy cái kênh của Tây Bắc á, Tây Nguyên cũng có luôn. Có coi rồi nhưng mà chưa bao giờ ăn hết á. Và đây là lần đầu tiên mình ăn và không nghĩ nó ngon như vậy. Nó vừa giòn, nó mềm và nó rất là thanh đạm. Cái gia vị ở đây làm nó rất là vừa ăn. Ăn cái này thì ăn với bún thì sẽ ngon, nó ngon hơn nữa. Còn cái ba tộc này là tôi cũng biết rồi, ở trên Tây Bắc rồi các kiểu cũng mấy kênh này vậy. Và đây cũng là lần đầu tiên ăn và cũng thấy là ngon, gia vị ok nhưng mà hơi nhiều xương thì mình không quen. Có những người ăn không biết ăn xương cá, lừa xương cá thì sẽ không quen, thì sẽ bị ngại.
Đó, nhưng mà ai ngon. mà ăn xương anh ơi. Lừa xương cá. Thôi kênh này thời lượng dài quá, quảng cáo không nhảy vô được đâu. Dài quá. Không có tóm tắt. Khoảng nghỉ. Bị nói liên thuyên. Thịt heo á thì thịt heo thì ok nha. Thịt heo làm cũng vừa vị luôn, ngon. Và đặc biệt cái canh vón vén cái vị y như là cái lá giang vậy á. Và tôi nghĩ là về nhà tôi sẽ nấu thử cái kiểu này bằng lá giang coi nó có ra được cái vị này không. Dạ, hết rồi. Thôi vậy thôi là nói chung là bữa nay là bữa ăn ngon đó. Theo tôi nhận định là món nào cũng đáng ăn đó. Nói chung là mình đi đến đâu thì mình khám phá cái vùng miền đó và mình khám phá cái sản vật ở địa phương cũng là một phần của du lịch, đúng không các bạn? Dạ. Và ngày hôm nay thì dừng chân giữa đèo Tằng Quái là một trong những cái con đèo mà gọi là hiểm trở bậc nhất ở Tây Bắc. Nhưng mà giữa một cái khung cảnh đẹp như vậy và ăn những cái món Tây Bắc như thế này thì nó cũng là một cái điều rất là thú vị trên cái hành trình của chúng ta ha. Bây giờ chúng ta đã có một bữa ăn rất là ngon. Dạ. Không biết bên mình đã no chưa ạ? Dạ no. Chưa thấy Tuấn vẫn còn ăn mà. Mình phải chờ Tuấn ăn chứ. Bỏ xuống giùm em đi. Chúng ta còn một hành trình dài lắm, tới 1-2 ngày nữa lận. Dạ. Với lại mình chưa về trung tâm. Mình phải tranh thủ về trung tâm bởi vì trung tâm là một nơi rất đáng chờ đợi. Đi thôi. Đến đường. Đi thôi, mùa ngày mùa này, mùa ngày nắng ngồi đây, mưa rồng có nhau đâu anh em thì còn có nhau. Biệt thự biển Mandarin Oriental Đà Nẵng, siêu thượng lưu thầm lặng. Cái bác Tài chạy đi chứ hả? Dạ, cho em hỏi là tinh thần sáng giờ của 6 nghệ sĩ và đặc biệt là 2 khách mời thì như thế nào ạ? Mọi người có còn sung đến với những cái thử thách tiếp theo không ạ? Hào hứng ạ. Rất hào hứng. Nay phải chơi game, phải chơi hết mình bởi vì tập cuối rồi, không còn thời gian để nghỉ nữa. Ai muốn nghỉ về nhà nghỉ, ai muốn nghỉ về nhà nghỉ. Ai không chơi đứng qua bên để tôi chơi. Khi mà Hiếu nhắc đến tập cuối thì là em cũng muốn hỏi một chút cảm xúc của mọi người là đây là cái chặng cuối cùng của 2 ngày 1 đêm mùa lễ hội. Thì hiện tại cảm xúc của các anh em như thế nào ạ? Đi làm nhiều lúc cũng mệt nhưng mà nó vui. Dạ đúng. Bây giờ dừng lại rồi biết lấy gì sinh sống đây. Mất gì dừng lại. Thấy chưa? Kinh tế, bài toán kinh tế thôi. Nó buồn với lại con bé hả? Sợ bé chưa kịp hòa nhập nó đã hết giờ rồi. Cho nên từ giờ tới chiều là quậy lên con. Giờ cũng quậy lên. Mặt gì đó, cũng quậy cho chú đi. Giờ cũng quậy lên. Mặt gì đó, cũng quậy cho chú đi. Nàng lát này chọi mặt chú đi. Con quậy chứ đâu phải khùng đâu. Cái thằng nhỏ chọi mặt mình vậy. Dừng lại. Thấy chưa? Kinh tế, bài toán kinh tế thôi. Quậy chứ đâu phải khùng đâu. Cái thằng nhỏ chọi mặt mình vậy. Đó, Lammy, nãy giờ em thấy em làm giọng âm trì nhất cho Lô Bê Tông 2 đi. Em rất là buồn bởi vì đây là cái nghề duy nhất của em. Ủa, chứ có nghề khác nữa hả? Đúng rồi, hàng ngày em sẽ đăng 2 ngày 1 đêm lên để mà nuôi cái kênh của mình. Và lúc nào cũng vô top cũng nhờ chương trình này. Và bây giờ ngừng tại đây rồi, thật sự em không biết phải làm gì với quãng đường tiếp theo. Em bị chơi với trong trên bên. Như đó em đi ngang thung lũng và bóng đêm thì bần chân. Tâm trạng của em sâu như cái thung lũng này nên em rất là buồn. Tuổi dẻo. Cho nên em rất là buồn. Tuổi dẻo. Làm hại em cho ta cười. Ta đang buồn mà cười. Đang buồn mà nó cười. Khác nên là buồn cười. Đối với Lâm thì rồi đó, có show này show kia. Còn anh Tuấn gọi là không có này là coi như là bị chặn đường làm nghề luôn. Bị chặn đường làm nghề anh luôn. không còn bất cứ một cái công việc nào nữa. Đúng, không còn công việc nào nữa. Cũng nhờ chương trình mà mình có cuộc sống tốt hơn. Có cuộc sống tốt hơn. Ở nhà hàng ngày xưa chỉ bán vé số với giò thôi. Đúng rồi. Kiếp công nhân đã qua rồi. Đúng rồi, bây giờ chương trình xong rồi thì mình quay về mình làm kiếp công nhân. Thì bây giờ Tuấn cũng đang suy nghĩ nào giờ không biết phải làm sao, chắc phải chạy ra bến xe quát thôi. Đó, chứ bây giờ khổ quá. Nói chung chương trình này mà có kết thúc thì trước tiên là sẽ nhớ chương trình với khán giả, nhớ anh em, nhớ dữ lắm. Mà anh em thì chỉ khi nào đi làm thì mới gần gũi với nhau.
Vậy là thân nhau trên truyền thông. Đúng rồi, khi mà có ống kính thì anh em mới thân nhau thôi. Thân quá. Còn khi sau ống kính thì sẽ không còn thân nữa, cho nên là tôi cũng thấy hơi buồn. Còn riêng em thì em cũng rất buồn, rất là khổ. Em lại phải livestream bán từng cọng rau cọng hành ở trên mạng. Vậy nói vậy tôi mà không có anh em rồi tôi ở nhà tôi cười như điên hả? Hàng xóm nãy tôi đi sớm nữa. Bây giờ anh em mình rất là cần nhau. Đúng, không có chương trình thì anh em chúng tôi không có sự gắn kết như bình thường nữa, mà nó sẽ rời rạc vào những chén cơm của chúng tôi. Nền kinh tế của chúng tôi bị ảnh hưởng trầm trọng. Không còn những pha gọi là đu frame, bám frame từ những đứa nhường Hiếu. Trời, Hiếu có nhắn tin lúc nãy. Dạ, không còn chương trình nữa, em đi hát. Trời ơi, Hiếu ơi. Anh không còn cái này thì có cái khác, em tài năng mà. Nói gì Xong anh vừa mới chửi nó, trời ơi sao em kỳ vậy, nó kêu là em là loại người qua cầu rút ván mà anh. Đã quá em chặn mấy anh hết rồi coi giờ. Trời ơi nó chặn luôn rồi. Tôi không dám nói vì nó chặn tôi rồi. Hiếu nói đi em. Dạ thì nói chung là em cũng buồn giống như anh em, tại vì cái này là cái nghề duy nhất của em luôn. Cái này duy nhất luôn. Trời ơi, sao mà không chớp mắt hay vậy? Thiệt mà người ta hay gọi em là rapper game show thì nói đúng thiệt. Cái đó là quá đúng luôn, tại vì em ngoài cái thời gian đi diễn ở đây ra ở nhà em ở không. Em không có gì để làm hết, em cũng không có viết nhạc, cũng không có đi diễn show gì hết. Nên là chương trình này là cứu cánh của em, tạo ra nguồn sống cho em. Dạ, và cũng là tiếng cười chính của em luôn. Không có chương trình là bình thường là em cùi lại vậy. Không có cười đó, mấy cái chương trình em mới cười. Ê, sao anh em mình nhận chuyện là bị liếu lưỡi đó. Tôi thấy là mấy cái miệng vừa rồi sao đó, mình lần đầu tiên tham gia chương trình và cũng là cái số cuối của mùa này luôn, cái hành trình cuối thì thấy gì sao? Tuổi đời làm nghề con ít, nhưng mà con tiếp xúc với cả rap thì cũng từ bé, nên là thì con chưa thấy ở chỗ nào mà như ở đây cả. Con không biết là phải chen vào như nào cả, nhưng mà từ nãy giờ là con thấy cũng quen. Ban đầu thì còn có thể là hơi bỡ ngỡ một tí, nhưng mà đến bây giờ là cũng đã thấy quen rồi. Chắc quen là con hay đi chợ hồi nhỏ quá. Vô chợ á thấy ồn vậy đó. Quen thuộc 6 giờ 7 rồi. Quen tiếng ồn, quen với tiếng ồn. Bắt đầu cũng cảm thấy quen rồi, nên là không biết là tí nữa thì như nào. Tại vì thực ra là mới từ sáng giờ cũng mới chỉ chơi được có 1-2 game. Nên là con nghĩ là chắc là phải đến chiều nay thì con mới có nhiều hơn để con chia sẻ hơn với cả mọi người. Ok con. Mấy cái gì mà sai á là có gì tụi anh đúng hết. Lại pháo cứ bình tĩnh, tụi anh coi pháo như con cháu trong nhà thôi. Đúng rồi. Không có gì mà tất cả cái gì sai phạm á tụi anh để riêng một cái. Tụi anh có cái kênh riêng. Đây, cô chú ai cũng thương con hết trơn á, hiểu không? Con mạnh dạn lên, cô thương. Cố gắng gì thương. Dì thương, cô thương, dì thương. Tiên hả, không có chuyện em ơi. Có chị. Tiên là lần thứ 2 nè, Tiên là lần thứ 2. Thật ra thì em nghĩ là nó cũng khá là đặc biệt. Em cũng rất là mong chờ để được quay lại 2 ngày 1 đêm lần 2, nhưng mà tới chặng cuối của mùa lễ hội mới quay lại, nhưng mà cũng ở một cái chặng Điện Biên, một cái nơi rất là đặc biệt. Mình cũng chưa có cơ hội được tới đây gặp lại các anh em, rất là vui và mong rằng chương trình sẽ tiếp tục có nhiều mùa tiếp. Tại vì em cũng rất là thích Tình Anh Em ở 2 ngày 1 đêm. Trời ơi, tuyệt vời. Hay quá, đúng là hòa bình. Nó nói vậy là mùa sau có nó nữa. Rồi khúc này là bên em phải khéo chứ, mấy khúc kia là bên miếng thôi, còn khúc khéo là mình phải khéo. Nãy giờ diễn hả? Ở đâu? Khéo trong tâm. Khéo trong tâm. Từ trong tâm nó xuất phát ra. Ban tổ chức sẽ mang đến cho mọi người một cái trò chơi. Wow. Trò chơi mang tên là ăn kẹo tiền đình. Kẹo tiền đình. 2 đội, mỗi đội sẽ cử ra một người chơi đại diện để đội một cái mũ có gắn những cái cục kẹo marshmallow ở trên. Và khi mà xe rung lắc thì mọi người sẽ ăn cái kẹo đó. Em sẽ bấm thời gian, đội nào mà ăn kẹo xong trước thì đội đó sẽ giành chiến thắng. Cái này mình chỉ cần cử một thành viên ra để chơi thôi ạ. Cử Tiên. Cử Tiên. Cử Pháo lên. Tiên Pháo chơi. Em đi. Để em đi. Bây giờ á hả? Một đội ngồi bên đây, còn một đội ngồi bên đây, dễ ấy. Đội nào mà thắng trong cái thử thách nhỏ này sẽ nhận được một cái lợi thế ở trong thử thách lớn tiếp theo. Nên mọi người cố gắng nha. Ok. Dạ. Bấm nút chưa ạ? Có cái cà, có cái thắt nữa không? Không lấy tay đụng lên nha. Không lấy tay nha. Không lấy tay. Đó. Trời ơi, không biết rồi đó. Ủa sao? Đúng rồi. Bảo ơi, sao vô con mắt rồi Bảo? Đang xe á, xe cuốn nè. Đó. Ủa, nó không chạy. Ôi, gắn Hiếu nha. Gắn em ra. Đúng rồi Tiên ơi, Tiên ơi.
Ghê vậy? Pháo ghê vậy? Em ăn cái gô rồ hả Tiên? Tôi bị nhai luôn cái gô rồ rồi. Quá. Ăn đi con, sao con né vậy? Ăn đi con. Đúng rồi, Tiên kêu ơi. Ăn đó. Hay quá Tiên ơi. Đúng rồi, Tiên kêu ơi. Nhai đi em ăn đúng đi. Đúng đưa đi, đúng đưa đi. Đúng rồi. Hay quá Tiên ơi, hay quá em ơi. Hay quá Tiên ơi, tuyệt vời em ơi. Hay vậy trời. Bảo ơi, cố lên con chừng. Cố lên. Hay Bảo ơi. Cố lên Tiên ơi. Đúng rồi Bảo ơi. Bảo ơi. Cái cuối rồi Bảo ơi, còn cái cuối à em. Trời ơi, tiền đình nha mọi người ơi. Tiền đình không? Tiền đình đó. Mệt đó. Rồi, rút ra rồi. Đúng rồi. Rồi. Đúng đưa. Đó. Đúng đưa. Đúng đưa. Tiên ơi. Đúng đưa. Rồi Tiên. Giang quá. Đúng rồi, lưỡi. Tiên ơi, em ngồi một chỗ em ăn thôi, em đi du lịch hả Tiên? Đúng rồi. Cố lên em ơi. Đúng rồi, kéo đi. Em nặng để cho tụi nào. Bỏ tay nè, cái cuối. Chưa. Tiên ơi, cố lên còn cái nữa em ơi. Đâu. Trời ơi. Hay quá. Chưa. Mất tiền đình ơi. Ngoài đất được. Không luôn á. Trò này dễ lắm. Cái này dễ. Khó. Sao em cảm thấy như thế nào Pháo? Em ở thấy tiền đình mọi người. Em ngồi thẳng đi đây. Quá. Ngồi xong mà cũng thấy chóng mặt nữa. Mệt quá. Dạ, ở trò chơi này thì đội thắng cố là đội giành chiến thắng. Và cái lợi thế trong thử thách tiếp theo thì một xíu nữa BD sẽ công bố ạ. Ví dụ như trò chơi mình chơi trước được 3 giây á. Trời ơi, cố gắng như vậy đó. Rồi, nói chung là cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ và yêu thương chương trình của chúng tôi. Trời ơi, chơi mà giờ ngồi gỡ mặn nhện nữa. Trời ơi, bên kia được ưu ái anh ơi. Bên kia có con ruột, bên đây con ghẻ đó kìa. Không có em ơi, hồi nãy em nói y chang vậy em ơi. Y chang em ơi. Mở một cái ra rồi. Nhưng mà người ta giỏi. Người ta gọi là mỗi người một việc. Giỏi chỗ nào? Tháo ra này. Thì nó làm. Em tập tạ để dùng cho những lúc này nè. Giờ làm sao? Tháo ra em. Tháo ra đi cho. Rồi cái đầu mình vác đi hả? Nãy chưa có hiệu lực á. Bây giờ mình ráp lại. Ok chưa? Lẹ đi em ơi, nó nước mình cái mình quê lắm á. Hai ngày một đêm mùa 3 xem sớm nhất trên ứng dụng VN.